Vì 3 tỷ tiền thưởng, tôi đã tham gia một trò chơi chớt chốc. Đỉnh đầu của mỗi người chơi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tất cả đều viết một điều cấm kỵ không được làm. Người sáu phạm điều cấm kỵ sẽ chớt. Khi tôi mở mắt ra, bên tai toàn là con trai. Hỗn loạn ở từ phía, có hàng chục người với các tư thế khác nhau. Đỉnh đầu của mỗi người, tất cả đều đeo một bảng chữ phát sáng. Trên mỗi bảng có viết những chữ khác nhau. Trên đầu có người là khóc, có người trên đầu là cười, có người trên đầu là chạy. Không chỉ vậy, tôi có thể cảm thấy rõ đỉnh đầu mình cũng được đeo thứ giống hệt như họ. Nửa phút sau, trí nhớ trong đầu tôi mới bắt đầu rõ ràng. Tôi đã đăng ký một trò chơi tử thần. Ban tổ chức lấy ra 3 tỷ tiền mặt, thu hút hàng chục người chơi vào vụ cá cược lớn này. Và thứ cược là mạng sống của chúng tôi. Tôi gần như không hề do dự, đã ký hợp đồng ngay tại chỗ. Khoảnh khắc tôi viết tên, mắt tôi tối sầm lại. Lúc tỉnh dậy đã đến căn phòng bí mật đông đúc này. Lúc này, một tiếng còi chói tai phát ra từ bốn phía. Chào mừng đến với trò chơi cấm kỵ. Người chơi, xin vui lòng chú ý các quy tắc của trò chơi này như sau. 1. Không được chạm vào điều cấm kỵ. Mỗi người chơi có một điều cấm kỵ trên đầu. Bất cứ ai thực hiện hành động tương ứng như trên đó viết sẽ chớt. 2. Cấm nhắc nhở về những điều cấm kỵ của người khác. Người sáu phạm tự chịu hậu quả. 3. Không được rời khỏi khu vực trò chơi mà không được nếu phép. Nếu không sẽ rớt ngay tại chỗ. 4. Trò chơi có 4 cấp độ, tất cả thông qua và đến đích. Nói chính xác điều cấm kỵ của họ sẽ được rời đi an toàn và tham gia đánh giá. Thưởng 3 tỷ tiền mặt. Sau 10 giây, trò chơi chính thức bắt đầu. Xin người chơi hãy trân trọng mạng sống của mình. Nhớ quy tắc, cấp độ đầu tiên, cơn ác mộng, chúc mọi người vui vẻ. Cổng sắt phía trước từ từ mở ra, cửa ải đầu tiên xuất hiện. Bên ngoài căn phòng bí mật là một vách đá cao vút. Có thể nghe thấy những âm thanh chớt người ngay dưới chân. Vô số cá sấu hạnh người ở dưới mở to mồm, như thể đang đợi con mồi đến. Trên vực thẳm chỉ có 2 cây cầu gỗ bị hỏng. Khi tôi cau mày quan sát cảnh tượng trước mắt, giọng nói trong loa lại vang lên. Mời tất cả người chơi sẽ đến bờ bên kia trong vòng 3 phút. Những người chạy chậm chớt sẽ là thức ăn cho cá sấu. Âm thanh trong loa vẫn chưa hoàn toàn nói hết. Đã có rất nhiều người chạy về phía vách đá. Trong cơn cuồng loạn như vậy, đương nhiên sẽ khiến một số người chơi sáu phạm điều cấm kỵ trên đỉnh đầu. Tôi thấy trong đám đông có người đang chạy. Có không ít người đã ngã xuống. Các bảng tên vứt bừa trên đất. Trên đó viết những điều cấm kỵ của người chớt. Nhìn vào khung cảnh tàn nhẫn này, người vốn dĩ chạy không nhanh như tôi vô thức đi chậm lại. Tôi cố gắng nhìn xuống mặt nước để xem nội dung cấm kỵ của mình trên đầu. Nhưng vì nước đục nên cái gì cũng không nhìn rõ. Sức mạnh của sự sống trong mỗi người đều vô cùng mạnh mẽ. Mọi người đều cố gắng hết sức để đến bờ bên kia. Tốc độ di chuyển không hề chậm. Nhưng tai nạn lại xuất hiện vào lúc này. Tiếng hét thảm thiết bất ngờ vang lên từ phía trước. Tôi chỉ nghe thấy một tiếng bõm rơi xuống nước. Sau đó là một mùi máu tanh truyền đến. Trong đám đông, có người nghi ngờ hỏi, phía trước rốt cuộc có chuyện gì vậy? Ván gỗ bị gãy rồi. Lời nói vừa dứt, một cây cầu khác song song với chúng tôi cũng có một người ngã xuống. Trong nháy mắt người trên cầu đã không còn bao nhiêu. Sau vụ rơi cầu, nhiều người đã bỏ mạng ở dây. Đi cũng không được, trốn cũng không xong. Trong lúc bạo loạn, tiếng nói của mọi người nhiều thêm. Nhiều người đột nhiên xáo phạm điều cấm kỵ, trực tiếp rơi xuống suối. Cuối cùng vẫn là do thời gian khẩn cấp. Người chơi dẫn đầu phía trước cuối cùng cũng tiến về phía trước một lần nữa trong tiếng thúc giục. Cho đến 2 phút đầu, cuối cùng cũng có người tiếp tục ngã mặt đất bên kia. Nhìn phía trước thiếu một mảnh của cây cầu gỗ, tôi cũng không thể không tăng tốc độ. Nhưng ngay trước khi đến đích, một mảnh đã được người trước nghiệm chứng qua. Nhìn có vẻ là một mảnh gỗ kiên cố, đột nhiên xuất hiện vết nứt. Ngay khi tôi đặt chân lên đó, có tiếng giật đứt ngay tại chỗ. Và tôi ngã xuống cầu gỗ. Lúc này chỉ có một tay vẫn đang nắm chặt sợi dây của cầu. Nhưng tôi thường không tập thể dục nhiều, sức lực cũng không lớn. Tư thế như vậy chỉ có thể kiên trì vài giây. Nếu không có sự giúp đỡ từ bên ngoài, cái chết của tôi gần như đã được định sẵn. Trong lúc tuyệt vọng, có một âm thanh đang đi tới gần. Một khuôn mặt giản dị và trung thực đối diện với ánh mắt của tôi. Trong mặt suy nghĩ một lát, sau đó nói, bạn kiên trì một chút, tôi sẽ tìm một cái gì đó để kéo bạn lên. Tôi đã gần như tuyệt vọng rồi. Lập tức có hy vọng. Đại ca tìm một thanh gỗ dài từ phía sau, đưa đến trước mắt tôi. Tôi cố gắng hết sức để kéo thanh gỗ. Với sự giúp đỡ của đại ca, thuận lợi trở lại trên cầu. Trong phút cuối của thời gian chúng tôi cũng đã đến đích. Đếm ngược thời gian kết thúc.
Trong loa thông báo tình hình tranh chiến khốc liệt. Chúc mừng các bạn đã vượt qua cấp đầu tiên. Tổng số người chơi ban đầu là 80 người. Hiện tại số người còn lại là 38 người. Hơn một nửa số người chơi không thể vượt qua được cấp đầu tiên. Nếu không phải có người đó giúp đỡ tôi, số người sống sót còn phải giảm đi một con số nữa. Nghĩ đến đây, tôi nhìn về phía đại ca thở hổn hển bên cạnh. Tôi bước đến trước mặt anh ấy và chân thành cảm ơn anh ấy. Đại ca, cảm ơn ơn cứu mạng của anh. Nói xong, tôi vô thức bỏ bảng trên đầu anh ấy xuống. Khoảnh khắc nhìn rõ chữ trên đó, tôi không thể tin được ngồi sụp tại chỗ. Điều cấm kỵ trên đầu anh ấy chỉ có 2 chữ đơn giản. Nói tôi cũng có nghĩa là anh ấy chỉ cần nói ra chữ tôi sẽ chết ngay tại chỗ vì 6 phạm điều cấm kỵ. Đặt ra một điều cấm kỵ như vậy, bắt buộc phải nói ít đi, thậm chí không nói chuyện. Nhưng tôi đã vô thức cảm ơn anh ấy. Mở ra cuộc trò chuyện, ta vội vàng muốn che miệng anh ấy lại. Nhưng điều không ngờ là anh ấy lại né tay tôi. Chưa đợi tôi làm gì nữa, anh ấy liền mở miệng, chỉ là thuận tay giúp đỡ mà thôi. Đừng khách sáo như vậy, tôi tên là Trần Chắc, lớn hơn cô một chút. Cô gọi tôi là Trần ca là được. Nghe anh ấy nói xong, tôi nhớ lại những lời anh ấy nói với tôi. Khi anh ấy nói, dường như luôn đang muốn nhắc nhở tôi vậy. Tôi thở phào nhẹ nhõm, tôi có phải dùng tiếng địa phương nên hơi khó nghe không? Tôi vội vàng xua tay, không khó nghe, không khó nghe, không cần sửa đâu. Tôi có thể nghe hiểu mà, tên tôi là Mặc Ngư, anh có thể gọi tôi là Tiểu Mặc. Sau 5 phút nghỉ ngơi, ban tổ chức đưa chúng tôi đến địa điểm thứ 2. Trên quảng trường trống trải, 10 ngăn nhỏ được đặt cạnh nhau. Trên cửa có viết 10 số từ 0 đến 9. Và trên trần của mỗi vách ngăn lại đều treo vô số lưỡi dao sắc bén. Đây là muốn làm gì? Lại muốn chúng ta chốt ở đây sao? Lúc này loa trên đỉnh quảng trường phát ra âm thanh: chào mừng đến với cấp độ 2, đao quang kiếm ảnh. Như các bạn thấy, ở đây có 10 phòng, mỗi phòng đều có lưỡi dao sắc bên trong đó. Sẽ chốt khi chạm phải. Xin vui lòng làm theo thứ tự của trạm hiện tại. Sau khi màn hình hiển thị hướng dẫn, lần lượt đưa ra lựa chọn vào một trong các phòng đó. Sau khi chọn xong, lưỡi dao sẽ rơi xuống 9 căn phòng. Chỉ có một phòng là an toàn. Người sống sót mới có thể tiến vào cấp độ tiếp theo. Chú ý đến sự an toàn của mỗi vòng. Phòng sẽ được đặt lại và khóa trước khi lệnh được gửi đi. Cho nên xin yên tâm, sẽ không bao giờ xuất hiện tình huống âm thầm thao túng sinh tử. Bắt đầu gửi lệnh sau 1 phút nữa. Xin các vị hãy chuẩn bị. Trần ca có chút sửng sốt. Làm thế nào tôi cũng không hiểu quy tắc này có nghĩa là gì. Tôi giải thích với Trần ca, nghĩa là chỉ có một trong 10 phòng này là an toàn. Anh cần chọn một phòng để vào. Chọn đúng thì sống, chọn nhầm thì chết. Hóa ra là như vậy. Nếu anh ta cũng nói vậy thì tôi đã hiểu rồi sao? Giải thích xong cho Trần ca, tôi nhìn vào vị trí của chúng tôi. Rất may mắn vì đi chậm. Chúng tôi xếp ở cuối hàng. Tôi chọn cái thứ 3, Trần ca chọn cái thứ 4. Chúng ta có thể quan sát lựa chọn và kết quả của người khác trước. Rất nhanh, lệnh đầu tiên xuất hiện trên màn hình phía trước. Mời người chơi đầu tiên lựa chọn. Đứng đầu hàng là một thanh niên. Cậu ta gần như không do dự, đi về phía phòng số 6. Có lẽ là muốn cực xem may mắn của mình như nào. Sau khi cậu ta đi vào, trên màn hình xuất hiện dòng chữ chọn xong. Cửa phòng cũng bị khóa hoàn toàn trong vòng 3 giây. Sau đó vô số đao rơi xuống. Màu máu lập tức nhuộm đầy toàn bộ phòng số 6. Hình ảnh này thật sự quá tàn bạo. Và căn phòng duy nhất không có lưỡi dao, đó là phòng số 0 ở ngoài cùng bên trái. Văn bản trên màn hình cũng thay đổi. Phòng an toàn được chọn lại từ đầu. Lệnh tiếp theo sắp xuất hiện. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Vài giây sau, lệnh thứ 2 cũng xuất hiện. Vui lòng 6 người chơi đưa ra lựa chọn. Rõ ràng, số lượng người chơi mỗi vòng không cố định. Bởi vì không tìm thấy quy luật nào, hầu như ai cũng cứng đầu chọn con số may mắn của mình. Trùng hợp là con số may mắn của cả 3 người đều là 7. 3 người còn lại chọn 2, 5,8. Lại là một trận đao quang kiếm ảnh. Lần này dù chỉ có 7 người đi lên, vẫn không có ai sống sót. Số phòng an toàn là 3. Vòng cũng quá đáng sợ rồi. Cô muốn chọn phòng nào? Vẫn chưa chắc. Tôi muốn quan sát lại. Trong quy tắc không có phòng an toàn cố định nào, đều là ngẫu nhiên. Nói không chừng là có quy tắc nào đó. Cô cố lên, tôi chưa từng đọc sách. Không có gì trong đầu cả. Chỉ có thể chọn con số may mắn của mình thôi. Chỉ em đến sống lâu. Con số may mắn của cô là gì? Tôi không tin con số may mắn. Cũng không có con số may mắn nào cả. Thật đáng tiếc thật. Cảm giác như cô phải lựa chọn điều này trong nhiều lần rồi nhỉ. Thời gian trôi qua,
Tỷ lệ chọn đúng trong 10 phòng là quá thấp. Trong số 34 người chơi, chỉ có 5 người chọn đúng phòng. Một trong những người sống sót còn sống sót. Nước mắt buồn vui lẫn lộn. Và đỉnh đầu của anh ấy viết những chữ khóc. Không dễ gì thoát khỏi nguy hiểm. Lại 6 phạm điều cấm kỵ trên đầu. Khi lệnh mới từ từ xuất hiện trên màn hình. Vòng này xếp đến Trần Ca rồi. Đến lượt tôi rồi, cô có nghĩ ra quy luật nào không? Xin lỗi Trần Ca, tôi vẫn chưa nghĩ ra. Trần Ca cười nói, có gì phải xin lỗi. Không phải là tôi không có số may mắn để lựa chọn. Nhưng mà cô phải nhanh chóng chọn một con số mới được. Tôi nhìn Trần Ca từ từ đi xa. Ngay khi Trần Ca sắp đến gần phòng số 9, một tia sáng lóe lên trong đầu tôi. Tìm thấy một manh mối chưa từng thấy. Sau một tính đơn giản, tôi vội vàng gọi Trần Ca sắp bước vào phòng số 9. Trần Ca. Chọn số 2, Trần Ca quay người nhìn tôi. May mà anh ấy tin tưởng tôi. Không chờ tôi giải thích, anh ấy đã chuyển thân đi. Đến phòng số 2, khóa cửa tự động đóng. Chọn xong, tôi nhìn chằm chằm vào Trần Ca trong phòng, cầu nguyện trong lòng. Vài giây sau, lưới dao rơi xuống. Nhưng chỉ có phòng số 2 của Trần Ca bình an vô sự. Trần Ca từ bên trong đi ra. Quá kích thích rồi. Bên trong cho tôi một khẩu súng. Anh ấy quay lại bên tôi và hỏi, làm sao cô biết đó là 2? Trần Ca, lát nữa tôi sẽ giải thích sau. Sắp đến lượt tôi rồi. 13 người chơi cuối cùng đưa ra lựa chọn. Nhìn vào một dòng chữ trên màn hình, tôi trầm ngâm một lát, đi nhanh vào phòng số 9. Và 2 người chơi cuối cùng còn lại rõ ràng thấy tôi cứu được Trần Ca nên cũng không chút do dự nào đi vào theo lựa chọn của tôi. Tôi nhắm mắt lại cho đến khi tiếng còi quen thuộc vang lên. Cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm. Chúc mừng các bạn đã vượt qua cấp thứ 2. Hiện đang sống sót 8 người. Trên đường đến cấp độ tiếp theo, tôi bắt đầu nói với anh Trần về quy luật của cấp độ trước. Mỗi số an toàn, tất cả đều liên quan đến lệnh trên màn hình LED. Tùy thuộc vào số lượng một chữ số của tổng số nét của hiệu lệnh. Ví dụ, vòng chơi đầu tiên, hiệu lệnh là yêu cầu người chơi đầu tiên đưa ra lựa chọn. Số nét là 80. Số được chọn phải là 0. Vòng chơi thứ hai, hiệu lệnh là 16 người chơi ra và đưa ra lựa chọn. Số nét là 83. Chọn 3 khi đến lượt Trần Ca. Hướng dẫn là mời người chơi tiếp theo đưa ra lựa chọn. Số nét là 72 thì nên chọn 2. Chỉ cần đếm số nét tương ứng với hiệu lệnh thì có thể chọn một căn phòng hoàn toàn an toàn. Đây là logic cơ bản của trò chơi đao quang kiếm ảnh. Sau khi nghe lời giải thích của tôi, Trần Ca cảm thán, đọc sách thật sự có thể thay đổi vận mệnh. Còn có giúp người sẽ được người giúp lại thì ra cũng là thật. Nhìn Trần Ca nghiêm túc tổng kết chân lý, trong khi tôi cười, cũng bắt đầu nghĩ về một vấn đề quan trọng khác. Điều cấm kỵ trên đầu tôi là gì? Qua một lát, chúng tôi đã đến hành lang sân vận động của cấp thứ 3. Trước mắt chỉ có 2 cửa. Hình dạng và kích thước gần như giống hệt nhau. Sự khác biệt duy nhất là màu sắc khác nhau. Một cánh cửa màu đỏ, một cánh cửa màu tím. Chào mừng đến với cấp thứ 3, hành lang tuyệt vọng. Mặc dù các bạn chỉ có thể nhìn thấy cửa bình thường, nhưng đây là một mê cung khổng lồ. Đằng sau mỗi cánh cửa vẫn có thể có 2 cánh cửa khác. Chọn một cánh cửa để tiếp tục lựa chọn cho đến khi kết thúc. Đằng sau một cánh cửa là ngõ cụt dẫn đến diệt vong. Xin chú ý, ở đây các bạn chỉ có thể lựa chọn đi về phía trước, không có đường quay lại. Bởi vì Exit Sunfusion đã đến rồi. Nghe xong câu cuối cùng, tôi quay lại nhìn về phía sau. Quả nhiên, ở xa xa không nhìn rõ, có một dòng nước đang từ từ lan về phía chúng tôi. Phải làm gì với cấp độ này? Tôi cũng không nhìn ra. Vốn dĩ có mấy người chơi cũng đang lặng lẽ chờ đợi sự lựa chọn của chúng tôi, nhưng thấy tôi phản ứng như vậy, cuối cùng, dưới sự lãnh đạo của một trong số họ, tất cả đều vào trong cánh cửa màu tím. Chỉ có vòng trước, tôi đã cứu được 2 người chơi cuối cùng, vẫn luôn đứng bên cạnh tôi. Nhìn thấy Exit Sunfusion ngày càng gần chúng tôi, Trần Ca đành phải rứt một cái cúc từ trên quần xuống. Liên quan tới sống chết của 4 người, chúng ta không thể tiếp tục do dự nữa. Nếu không thì dùng cách làm cúc làm đồng xu chọn vậy. Mặt trước rơi xuống chọn màu đỏ, mặt còn lại là màu tím, thế nào? Không vấn đề. Thế là Trần Ca đem cúc quần tung lên trời. 4 người chúng tôi đều lo lắng nhìn. Cuối cùng là mặt trước. Hầu như không do dự, chúng tôi lập tức xông vào cánh cửa màu đỏ, qua một hành lang dài. Và cuối hành lang lại là 2 cánh cửa. Màu xanh lá cây và màu hồng. Không phải ngó cụt,
Có nghĩa là chúng ta đã chọn đúng vòng đầu tiên. Tiếng khóc và tiếng la hét từ phía tường bên kia truyền sang. Nó đến tai chúng tôi. Vậy lần thứ hai nên chọn cửa nào? Trần Ca vốn muốn một lần nữa sử dụng phương pháp này, nhưng anh ta chậm chạp không thực hiện động tác. Liên quan đến sống chết của 4 người, trên vai anh ấy như có gánh nặng vậy. Tôi đành phải đề xuất một cách khác. Hay là chúng ta lựa chọn màu sắc may mắn của bản thân để bỏ phiếu đi. Thiểu số phục tùng đa số, hoặc đơn giản là chọn bừa. Trần Ca có chút thắc mắc. Không phải cô nói với tôi cô không tin huyền học sao? Khi không có cách nào, cũng chỉ có thể dựa vào huyền học thôi. Tôi thích màu xanh lá cây. Còn các bạn thì sao? Tôi cũng thích màu xanh lá cây. Hai người còn lại là một cô gái tóc ngắn với một cậu bé. Bởi vì vào cuối vòng trước, cả hai đều cảm ơn tôi. Cô gái có một cái tên hiếm, tên là Lạc Diệp. Điều cấm kỵ trên đầu là cởi giày. Có lẽ là do cái tên, cô ấy cũng không chút do dự lựa chọn màu xanh lá cây. Cậu nhóc nhỏ tên là Thiên Thiên. Điều cấm kỵ trên đầu là cắn ngón tay. May mà cậu ấy đã qua tuổi đó rồi. Thật khó tưởng tượng, ở tuổi này, tại sao lại nghĩ đến tham gia trò chơi chết chóc như thế này? Anh chị đi đâu em đi đó. Nếu đã như vậy, vậy chúng ta nhanh chóng tiếp tục đi thôi. Chúng tôi đi qua cánh cửa màu xanh lá cây và hành lang dài tiếp theo. Cuối hành lang vẫn là hai cánh cửa, màu xanh và cam. Tin tốt là vẫn còn sống. Tin xấu là lại phải đưa ra lựa chọn. Ý nghĩa của quy tắc, kích thước của mê cung này vượt ngoài sức tưởng tượng của tôi. Tôi thực sự không biết phải làm gì nữa cả. Phải mất bao nhiêu lâu để mới có thể kết thúc. Cũng không ai cho một cuốn sách chuẩn. Lúc này, một người từ đầu đến cuối không mở miệng. Lạc Diệp lại mở miệng nói. Tôi có một ý tưởng, không biết có đúng không? Tôi vừa nhớ lại. Tôi cảm thấy mỗi câu trả lời đều có một điểm chung. Câu trả lời đúng lần đầu tiên là màu đỏ, lần thứ hai là màu xanh lá cây, và lần thứ ba lại xuất hiện màu xanh. Tôi nhớ hồi tiểu học, giáo viên Mỹ thuật từng nói một thuật ngữ quang học, gọi là 3 màu nguyên bản. 3 màu cơ bản đề cập đến 3 loại màu sắc không thể hòa trộn. Với màu cơ bản, đó là màu đỏ, màu xanh lá cây và xanh lam. Có thể thêm và kết hợp tất cả các loại màu sắc. Cho nên tôi đoán, có thể chúng ta chọn đúng cửa sinh không? Tất cả đều là màu trong 3 màu cơ bản và cánh cửa dẫn đến ngõ cụt. Tất cả đều là màu phụ cần kết hợp từ 3 màu. Và sau khi nói xong những điều này, Lạc Diệp lặng lẽ chờ đợi câu trả lời của chúng tôi. Tôi cân nhắc nửa ngày, cũng không thể tìm ra lời giải thích hợp lý hơn cô ấy. Vì vậy, kiên quyết đẩy tay cầm vào cửa màu xanh. 3 người họ theo sát phía sau tôi. Qua hành lang, chúng tôi lại phải đưa ra lựa chọn của cánh cửa thứ tư, màu xanh lá cây và màu đen. Lần này trong lựa chọn lại xuất hiện màu xanh lá cây. Lạc Diệp, khái niệm 3 màu cơ bản mà cô đưa ra là đúng rồi. Tiếp theo đối mặt với một cánh cửa sắt. Chúng tôi không còn do dự. Cứ như vậy, chúng tôi đã đi qua 50 cánh cửa liên tiếp. Cuối cùng đã đến đích cuối cùng của cấp 3. Chúc mừng mọi người đã vượt qua cấp thứ 3. Hiện đang sống sót 4 người. Đến cấp độ cuối cùng, tiếng còi lại vang lên. Chào mừng các bạn đến với cấp độ cuối cùng, ác quỷ trong người. Mời các bạn vào 4 phòng riêng. Mấy cấp độ trước đều là cùng nhau. Không ngờ cuối cùng sẽ bị tách ra. Chúng tôi nhìn nhau. Sau đó, với tâm trạng lo lắng và vào phòng riêng. Trong phòng có một màn hình lớn. Lúc này, trên màn hình từ từ hiển thị một đoạn văn chúc mừng bạn đến cấp độ cuối cùng. Mặc dù cả các bạn đều biết những điều cấm kỵ nhưng của mình thì vẫn chưa rõ. Bây giờ tôi sẽ cho bạn một gợi ý, nhưng cái giá phải trả cho gợi ý đó. Bạn phải để đối phương nói ra điều cấm kỵ của mình. Bây giờ bạn có 3 người để lựa chọn. 3 phút sau đưa ra lựa chọn. Tôi đứng đờ ra đó. Trần Ca, anh ấy đã cứu mạng tôi không thể chọn anh ấy. Lạc Diệp cũng vậy. Cửa thứ 3 cũng là dựa vào cô ấy mới có thể thông qua. Còn cậu nhóc kia thì vẫn còn rất nhỏ. Trong lúc tôi không biết nên làm thế nào, trên màn hình đang đếm ngược từng giây. Tôi nhắm mắt lại và ấn xuống. Sau khi đưa ra lựa chọn, tôi không nhìn nút mình ấn mà trực tiếp đi ra ngoài. Trên mặt bọn họ đều là vẻ mặt rối rắm. Tôi biết họ đang giống như tôi. Muốn để mọi người tự nói ra điều cấm kỵ chỉ có thể hại một trong số họ. Đã tối rồi. 4 người chúng tôi được đặt trong một căn phòng nhỏ. Trải qua đêm cuối cùng, 4 người chúng tôi ngồi ở 4 góc. Lúc này Trần Ca nói, lựa chọn vừa rồi của tôi hóa ra là để tôi hại chết một người mới có thể được gợi ý của riêng cho mình. Tôi không muốn đâu. Tôi đến đây chỉ để kiếm tiền. Nếu là hại người thì tôi không dám. Mặc dù tôi đến bây giờ, tôi không biết tiền là gì nên tôi đã vứt đi rồi. Lúc này Lạc Diệp cũng mở nói, tôi cũng vậy. Nếu không có mọi người, tôi không thể sống được bây giờ. Dù sao chúng ta chỉ cần thông quan là được. Ít nhất chúng ta còn sống. Tiền không kiếm được thì thôi. Nghe họ nói xong, tôi rơi vào trầm tư. Tôi là trẻ mồ côi, một thời gian trước phát hiện mình bị bệnh nan y. Tôi vào đây chỉ để kiếm ít tiền.
Hy vọng cuối đời có thể sống hưởng thụ một chút. Không quan tôi có thể kiếm được ít tiền, nếu tôi chết trong này cũng không thiệt. Bởi vì chúng tôi không muốn hại đối phương, cho nên cuối cùng chúng tôi đều không nói chuyện với nhau. Có lẽ ban tổ chức cũng sẽ không nghĩ tới. Chúng tôi vượt qua từng cấp nguy hiểm, cuối cùng lại từ bỏ khoản tiền thưởng này. Trời sáng rồi, khi chúng tôi bước ra khỏi phòng, cậu bé đó đột nhiên gọi tôi lại. Chị ơi, chị có thể kéo em lên không? Chân em tê rồi. Tôi bước tới và đưa tay ra. Cậu nhóc đó nhìn tôi rồi lại lắc đầu. Chị ơi, chị ra ngoài trước đi. Chân em không còn tê nữa rồi. Tôi đứng ngơ ra tại chỗ, rồi cười. Chúng tôi đến căn phòng mà chúng tôi đã ở ban ngày, viết ra những điều cấm kỵ của riêng mình. Cuối cùng trừ tôi, họ đều không viết ra điều cấm kỵ của mình. Cuối cùng, một mình tôi đã nhận được 3 tỷ tiền thưởng. Sau khi ra ngoài, tôi xin thẻ ngân hàng của 3 người họ. Trần Ca và Lạc Diệp là 1 tỷ. Tôi giữ lại 2.000 vạn. Chia cho cậu bé nhỏ đó 8.000 vạn. Ngay sau khi chúng tôi để lại thông tin liên lạc cho nhau xong, khi tạm biệt nhau, cậu bé nhỏ gọi tôi lại. Em cuối cùng là muốn hại chị đấy. Tại sao chị lại còn chia cho em? Nhưng mà em không muốn làm hại chị phải không? Thật ra là em muốn nhắc nhở cho chị về điều cấm kỵ của mình. Dù sao với điều cấm kỵ này của chị, chỉ cần có người thật sự muốn hại chị chắc chắn là không thể trốn thoát được. Chỉ cần 3 người nhân lúc chị ngủ, lén chạm vào tay chị, thì chị sẽ phải chết. Cậu bé nhỏ nước mắt lấm lem. Chị, em thật sự không muốn hại chị. Bởi vì điều cấm kỵ của 2 người kia, em không biết làm thế nào để gợi ý. Chỉ có điều cấm kỵ của chị, em mới biết làm thế nào để chị hiểu được. Tôi chạm vào đầu của em ấy. Không sao đâu, chị không trách em. Hơn nữa quy tắc nói rồi, nhắc nhở đối phương cấm kỵ hậu của tự chịu trách nhiệm. Không phải em cũng đã mạo hiểm nhắc nhở chị sao? Chị ơi, chị vừa nói chị không thiếu tiền. Đi vào cũng chỉ là để chơi mà thôi. Vì vậy, chị đã chia số tiền lớn hết cho 3 người chúng em. Nhưng em không tin. Không ai lấy mạng của mình để kiếm tiền. Chị có thể nói cho em biết là vì sao không? Ta cười và lắc đầu, chuyện của người lớn. Trẻ em không cần biết.